các bạn nhỏ, và hôm nay chúng ta có một cô búp bê rất là dễ thương nè. Rất là dễ thương đúng không nè? Và bây giờ chúng ta cùng vào bên trong nhé. Ở trong này chúng ta có 4 set quần áo khác nhau nè, với những cái đầm, chân váy và cả quần jean, cùng với những đôi giày và những mái tóc rất là xinh nữa. Bây giờ chị sẽ cho búp bê mặc thử mỗi set nhé. Set đồ đầu tiên của chúng ta là một mái tóc ngắn được búi củ tỏi nhỏ ở bên trên nè, và kết hợp với áo trắng ở bên trong nè. Áo trắng tay phòng rất là tiểu thư đúng không nè? Và mặc với áo ghi lê màu đỏ, và sẽ đi cùng với một chân váy ngắn màu đỏ nhé. Kết hợp cùng với một đôi giày màu nâu và đi đôi vớ màu trắng nè. Em thấy set đồ này như thế nào nha? Rất là xinh đúng không nè? Và bây giờ chúng ta sẽ cùng quay set đồ thứ hai nhé. Một mái tóc màu vàng được thắt bím hai bên nè, kết hợp với một chiếc đầm hồng 2 dây cột nơ nhỏ ở trên rất là dễ thương nè. Và thêm một chiếc túi nhỏ nhắn xinh xinh nữa nè. Và chị sẽ cho búp bê mặc thêm áo màu trắng ở bên trong nhé. Như vậy chúng ta đã có một set đồ mới nè. Không biết là các em có thấy thích set đồ này không nhỉ? Và bây giờ chúng ta sẽ qua set đồ thứ ba nhé, với một mái tóc dài màu tím nè, kết hợp với áo ba lỗ và chân váy ngắn nè, và mặc thêm áo khoác ở bên ngoài nè. Trông rất là phong cách đúng không nè? Cùng với một đôi giày thể thao đi kèm với vớ cao cổ nè. Các em thấy set đồ này như thế nào nha? Rất là dễ thương đúng không? Mang đậm một phong cách luôn nè, rất là ngầu. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với set đồ cuối cùng nhé. Chúng ta có một mái tóc được thắt bím rất là gọn gàng nè, và kết hợp với một chiếc áo 2 dây crop top ở bên trong nè, cùng với một chiếc quần sọt jean ngắn, và chúng ta sẽ khoác thêm một chiếc áo sơ mi ở bên ngoài nhé. Và đi với một đôi giày cũng có vớ cổ cao nè. Và đội một cái mũ lưỡi chai nữa nhé. Set đồ này trông rất là phong cách đúng không nè? Và sau 4 bộ vừa rồi thì các em thấy thích bộ nào nhất nè? Hãy cho chị biết nhé. Và bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nha. Và đầu tiên thì các em hãy in những cái trang giấy này ra nè. Chúng ta có đầy đủ mái tóc nè, quần áo nè, những đôi giày nè, và cả những cái trang nền nữa. Sau đó thì chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong dán mặt trước và mặt sau của tờ giấy, và dùng kéo để cắt tất cả các chi tiết này ra nhé. Như vậy là chúng ta đã xong rồi nè. Bây giờ chị sẽ bắt đầu hướng dẫn các em làm trang nền trước nhé. Chúng ta sẽ dán hai trang nền này lại với nhau bằng cách là sử dụng hồ khô hoặc là băng keo hai mặt đều được hết nha. Sau khi hai tờ giấy đã dính chặt lại với nhau rồi thì chúng ta sẽ gập đôi hai cái tờ giấy này lại nhé, theo cái đường thẳng ở giữa nè. Bây giờ thì chúng ta sẽ dán mannequin này vô nhé. Chị sẽ bôi hộ ở mỗi góc dưới thôi nha, hoặc là các em đều có thể sử dụng băng keo hai mặt cũng được nhé. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu sắp xếp những cái bộ quần áo lên theo ý thích của mình nha. Các em hãy sử dụng băng keo hai mặt ở đằng sau những bộ quần áo này nhé.
xong video là các em đã biết cách làm rồi đúng không nè? Và bây giờ thì các em hãy làm thử ngay cho mình thêm một bộ sưu tập mới nữa nhé. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký